Bạn có một bàn cờ 64 ô. Bạn có một quân mã. Thử thách đặt ra là làm sao để di chuyển quân mã này đi qua toàn bộ 64 ô trên bàn cờ, mà mỗi ô chỉ được phép bước lên đúng một lần duy nhất. Trông có vẻ như một trò chơi giải trí đơn giản, nhưng thực tế, đây lại là một trong những bài toán hóc búa nhất trong lịch sử, mang tên bài toán mã đi tuần. Một thử thách đã làm đau đầu các bộ óc vĩ đại trong suốt nhiều thế kỷ. Cách ngây thơ nhất mà con người và cả những chiếc máy tính sơ khai thường làm đó là phương pháp đi mò, hay trong khoa học máy tính gọi là thuật toán duyệt cạn, brute force kết hợp quay lùi. Máy tính cứ thế lao đi, thử mọi nước cờ có thể. Nếu gặp ngõ cụt, nó sẽ lùi lại một bước và thử hướng khác. Nhưng hãy nhìn xem, đường đi nhanh chóng trở thành một mớ bòng bong. Quân mã của chúng ta bị kẹt cứng ở góc bàn cờ, hoàn toàn bế tắc giữa những ô đã bị đánh dấu. Thực ra, bài toán này không hề mới. Từ tận năm 1759, nhà toán học thiên tài Leonhard Euler đã đặt nền móng nghiên cứu cho nó. Ông nhận ra rằng, để giải quyết triệt để sự bế tắc của bàn cờ vua, chúng ta không thể nhìn nó như một bàn cờ vật lý thông thường nữa. Chúng ta cần một hệ quy chiếu mới, một ngôn ngữ toán học chặt chẽ hơn. Và đây là lúc phép màu của toán học rời rạc xuất hiện. Hãy xóa bỏ những ô vuông đen trắng cứng nhắc. Thay vào đó, hãy tưởng tượng mỗi ô cờ là một điểm neo, một nốt, và mỗi nước đi hợp lệ hình chữ L của quân mã chính là một sợi dây liên kết, một S. Không gian vật lý thu hẹp lại, nhường chỗ cho một cấu trúc mạng lưới thuần túy. Từ một trò chơi, chúng ta đã chính thức bước vào thế giới của lý thuyết đồ thị. Trong thế giới đồ thị này, bài toán mã đi tuần khoác lên mình một cái tên học thuật hơn, tìm kiếm đường đi Hamilton. Định nghĩa của nó rất đơn giản nhưng cực kỳ khắt khe. Bạn phải tìm ra một con đường duy nhất, xuyên qua toàn bộ hệ thống, chạm vào tất cả các đỉnh, nhưng mỗi đỉnh chỉ được phép đi qua đúng một lần, không thừa, không thiếu và không được phép quay đầu. Vậy tại sao máy tính lại thất bại ở những bước đi đầu tiên? Câu trả lời nằm ở khái niệm bùng nổ tổ hợp. Số lượng các con đường tiềm năng không tăng lên theo phép cộng, mà nó tăng theo cấp số nhân với độ phức tạp lên tới O, n giai thừa. Nếu tiếp tục thử và sai một cách mù quáng, số lượng phép tính sẽ vượt xa số lượng nguyên tử trong vũ trụ. Hệ thống của bạn sẽ tràn bộ nhớ và sụp đổ hoàn toàn trước khi tìm ra đáp án. Và rồi vào thế kỷ 19, một quy tắc mang tính cách mạng ra đời, heuristic watchdog. Tư duy của watchdog đi ngược lại hoàn toàn với sự mò mẫm. Nó là một chiến lược tham lam, nguyên tắc cốt lõi là trước khi bước đi, hãy nhìn vào tương lai. Hãy đếm xem các ô tiếp theo có bao nhiêu lối thoát. Và bí quyết ở đây là luôn ưu tiên bước vào cái ô có ít lối thoát nhất. Bạn dọn dẹp các ngõ cụt rủi ro cao trước, phần không gian rộng lớn và linh hoạt sẽ tự động được giải quyết sau. Hãy xem não bộ của thuật toán này hoạt động. Quân mã đang đứng ở vị trí xuất phát. Nó nhìn ra xung quanh và phân tích. Ô này có 4 lối thoát, ô kia có 6 lối thoát, nhưng ô ở rìa này chỉ có 2 lối thoát. Theo luật watchdog, nó lập tức chọn ô số 2. Cứ thế, ở mỗi nhịp di chuyển, nó lại quét các đỉnh lân cận, liên tục đánh giá và luôn nhắm vào những điểm có chỉ số bậc của đỉnh thấp nhất. Sự cẩn trọng này tạo ra một lộ trình an toàn tuyệt đối. Khi đã vượt qua được những nút thắt khó nhằn nhất ở các góc và cạnh, quân mã bắt đầu tăng tốc. Thuật toán giờ đây chạy ở hiệu suất tối đa. Đường đi Hamilton màu xanh lá nhanh chóng phủ kín hệ thống mà không vấp phải bất kỳ sự bế tắc nào. 40, 50, rồi 64 ô. Thành công. Bằng cách thay đổi chiến lược từ thử mù quáng sang đánh giá thông minh, chúng ta đã khuất phục được con quái vật tổ hợp toán học. Nhưng bạn biết điều gì thú vị nhất không? Toán học không bao giờ chỉ nằm trên giấy. Hãy nhìn kỹ lại đồ thị của bàn cờ vua. Nếu chúng ta thay thế các điểm neo này bằng các máy chủ và biến các đường nối thành những sợi cáp quang viễn thông. Vâng, bàn cờ vua 64 ô của thế kỷ 18 thực chất chính là nguyên mẫu hoàn hảo cho hạ tầng mạng Internet của thế kỷ 21. Và quân mã của chúng ta giờ đây chính là những gói tin dữ liệu. Trong hệ thống mạng hiện đại, dữ liệu liên tục đổ về. Cách định tuyến truyền thống thường ưu tiên chọn con đường ngắn nhất, đi thẳng qua trung tâm để tiết kiệm thời gian. Nhưng hậu quả là gì? Các router lõi ở trung tâm, nơi có nhiều kết nối nhất, phải hứng chịu một lượng traffic khổng lồ. Hàng đời bị quá tải, bộ đệm tràn, và kết quả là dữ liệu bị vứt bỏ. Chúng ta gọi đó là thảm họa, nghẽn mạng cục bộ. Để giải cứu hệ thống Internet, các kỹ sư viễn thông đã tìm về bài học của watchdog. Thay vì đếm số lối thoát của bàn cờ, các giao thức định tuyến thông minh sẽ đo lường tải trọng và số lượng kết nối của các router lân cận. Khi một gói tin cần tìm đường, nó quét xung quanh. Router trung tâm đang báo động đỏ vì có tới 8 luồng kết nối, trong khi router vùng biên chỉ có 2. Giải pháp tối ưu đã quá rõ ràng. Hệ thống ngay lập tức thực thi lệnh ưu tiên các router vùng biên. Các gói tin dữ liệu bắt đầu uốn lượn, luân chuyển nhịp nhàng qua các đường vòng ở rìa mạng lưới. Chúng chủ động né tránh trung tâm đang bốc cháy.
Dù quãng đường vật lý có thể xa hơn một chút, nhưng dòng chảy dữ liệu hoàn toàn không bị gián đoạn. Không có hàng đợi, không có mất mát dữ liệu. Băng thông hệ thống được tối ưu hóa ở mức cao nhất, tải trọng được phân bổ đều đặn. Hãy đặt hai thế giới này cạnh nhau. Bên trái, quân mã dùng watchdog để dọn dẹp các ô ở góc chết, tránh việc bị giam cầm ở trung tâm bàn cờ. Bên phải, thuật toán định tuyến điều hướng dữ liệu qua các nốt viền rảnh rỗi san sẻ áp lực cho con router. Dù cách nhau hàng trăm năm lịch sử, dù là trò chơi trí tuệ hay công nghệ viễn thông lõi, bản chất của chúng là một, đó là sức mạnh của giải thuật, đó là sự vĩ đại của khoa học máy tính. Đây là toàn bộ mã nguồn cốt lõi bằng Python và C đã tạo nên hệ thống mà các bạn vừa xem. Hiểu được cái rễ của toán học, bạn có thể thiết kế kiến trúc cho bất kỳ hệ thống phần mềm nào trên thế giới. Cảm ơn các bạn đã đồng hành trong hành trình phá vỡ không gian từ bàn cờ đến mạng lưới. Nếu bạn thấy tư duy nền tảng này hữu ích, hãy để lại một like và đừng quên nhấn vào nút đăng ký màu đỏ bên dưới. Sau đó bật quả chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích thuật toán chuyên sâu tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại trên kênh Học giải thuật cùng HPD nhé!